Thuận âm mưu.
biết Trác Khang bây giờ làm cái gì. Trác Khang là người tốt, bà không muốn làm Trác Khang buồn. Trác Khang thương bà, quý bà sẽ trở lại nương chảy của Trác Khang. Bà vì nương chảy lại giúp được gì cho nó. Bà đi không phải bà bỏ nơi này, bà sẽ quay lại nơi này khi đến dưới.
Ôi bà. Vâng, cháu đấy ạ. Bà. Vâng, bà. Cháu rất vui được gặp bà. Bà làm cháu bất ngờ quá bà. Vâng, bà ngồi vào đấy ngủ nữa đi bà. Vâng. Bà đi sang đây có mệt không bà? Bà đưa túi đây cho sách. Vâng. Đây, có bà ngồi đây uống nước. Cháu rất là bất ngờ khi bà đến đây đấy bà. Vâng. Không biết bà uống nước bà. Vâng, bà uống nước đi. Hôm nay bà tới đây, bà sẽ ở lại với Dương Trại với cháu. À thế ạ? Thì bà đã suy nghĩ kỹ chưa bà? Bà suy nghĩ kỹ rồi. Vâng, cháu luôn tôn trọng mọi quyết định của bà và Vâng. bà đến ở với cháu thì cháu rất là vui rồi. Vâng. Bà đừng lo là bà là gánh nặng của cháu. Có bà ở đây thì nông trại vui hẳn lên bà. Vâng. Buổi tối bà kể chuyện cho cháu nghe, còn ban ngày thì mình đi dạo quanh vườn. Như vậy cháu thấy yên tâm hẳn bà. Vâng. Cháu chỉ mong bà khỏe, ở đây thật thoải mái. Bà về ở với cháu là cháu mừng lắm bà. Bà ngồi đây uống nước nghỉ ngơi, đợi cháu một chút vào nhá. Vâng. Để cháu đi làm một chút gì đó để ăn rồi thì hai bà cháu mình cùng nhau ăn. Bà ngồi đây bà nhá. Vâng. Bà uống nước nữa đi bà. Vâng. Cháu cứ đi làm. Vâng. Cháu vào nhá. Bà kéo tay thế bà. Bà làm cái này người kia tự bên kia thì cháu làm gia vị. À vâng ạ. Vâng, thế bà hộ cháu vào nhá. Vâng. Vâng.
Vâng vâng, chứ mà để cho cháu để cháu treo lên đây. Vâng. Các bạn ngồi đi bà. Treo nốt cái này xong là hai bà cháu mình ăn cơm thôi bà. Ơi, ăn cơm đi bà. Đã đói chưa bà? Đói rồi. À, vâng. Đói rồi thì hai bà cháu mình ăn cơm và ăn thật nhiều nhá. Bà ơi, đây cháu mình bà. Vâng. Bà gấp ăn đi bà nhá. Vâng. Bà cứ ăn đi bà. Bà đợi, bà cứ ăn đi để cháu lấy cơm cho Miu một chút ạ. Vâng. Miu ăn cơm Miu. Miu, nào, ăn cơm đi Miu. Bà ăn đi bà. Miu, nào, ăn cơm đi. Cơm cháu. Vâng, bà ăn cơm đi ạ. Miu bà ăn nhiều. Bà cố gắng ăn thật nhiều nhá bà nhá. Miu bà ăn cơm nhá. Vâng. Mình là cháu treo lên để có thức ăn dự trữ đấy bà. Vâng. Nên là ăn nó rất là thơm ngon. Ăn ngon. Vâng.
Ơi, bà ăn thử bắp cải ở Nông Trại cháu xem có hợp khẩu vị của bà không? Hợp chứ, Vâng, ngon lắm. bà ăn thử nó ngon không? Ừ. Ngon không bà? Ngon. Ngon thì bà ăn thật nhiều nhá. Vâng. Bà ơi, từ nay bà muốn ăn món gì ấy thì bà bảo cháu, thì cháu sẽ làm cho bà ăn. Vâng. Vâng. Cháu làm ăn ngon lắm. Vâng. Có những lúc cháu đã suy nghĩ là không biết cháu đã làm cái gì sai để bà phải bỏ về bên kia. Không, cháu không làm cái gì sai bà đâu. Cháu chỉ suy nghĩ. Nhưng bà đã trở về nông trại của cháu ở cùng cháu thì bà cứ phải thoải mái mà nhá. Ừ. Lúc nào có nhà chị bà xin lỗi thì bà nói chuyện cho cháu nghe. À vâng. Bà cứ về nông trại nhé, bà cần cái gì thì bà bảo với cháu. Vâng. Vâng. Cháu sẽ lo cho bà. Bà muốn ăn cái gì thì bà cũng bảo cháu sẽ làm cái gì cho bà ăn. Cho ăn nhiều bà. Cái này rất là ngon đấy bà. Ừ. Bà ơi, cháu mời bà uống nước. Vâng. Vâng. Cháu. Vâng, bà uống nước đi ạ. Trà này khá là ngon bà nhỉ? Bà ơi, mà qua cháu đi chợ ấy ạ, cháu mua cho bà một cái chiếc khăn để bà quàng cho nó ấm. Vâng. Đây để cháu quàng cho bà nhé bà nhé. Đây để cháu quàng cho bà không ạ? Đấy, khăn này ấm lắm đấy bà. Vâng, đúng. Bà quàng cái khăn này đẹp lắm bà. Bà có thích chắc cái khăn này không bà? À vâng. Thích thì bà phải chịu có quàng vào nhá. Bây giờ thời tiết nó cũng thay đổi, nó cũng lạnh rồi đấy bà. Vâng. Vâng. Bà uống nước đi bà. Vâng ạ. Cảm ơn cháu. Món quà này thì rất ý nghĩa với bà. Không có gì đâu bà ạ. Chỉ cần bà khỏe, bà vui là cháu mừng rồi ạ. Vâng. Bà ơi, nếu nào bà có thời gian thì bà kể cho cháu cái chuyện ngày xưa bà gặp ông như nào vậy nhá. Vâng. Cái thời gian là ở chuyện với cháu. Vâng. Thì ngày xưa bà gặp ông như nào? Gặp ông thì bà ông thích nhau cứ nói thôi. Vâng. Có nghĩa là kiểu có nghĩa là bà gặp ông trong những hoàn cảnh gì, cảnh nào gì đấy.
ngày xưa con gặp ông rồi, ngày xưa thì nó ông đi rồi lại thì nó gặp nhau, nó hợp nhau mới lấy nhau thôi. À vâng Ừ. ạ. Thế là thì như kiểu là ông đến ở rể nhà bà hay như nào? Vâng, ông cưới nhau thì ông ấy ở nhà rể với bà, À, sau này mới về bên ông mà. à vâng ạ.